chung tại lỗi em gây ra, mà nhiều khi người ta cũng chưa có biết đầu đuôi sao nữa, chứ đâu phải là khi không mà con em đẻ em mang nặng đẻ đau mà em từ trên gác em quăng xuống vậy. Cái gì nó cũng phải có nguyên nhân của nó. Chính xác, vì cái câu chuyện là không có đầu đuôi cho nên là hôm nay tụi em mới tới đây để mà người trong cuộc thì người ta nói là nó chính xác hơn. Ví dụ bản thân chị nói thì chính xác hơn, chồng chị nói thì có ba mặt một lời thì nó sẽ chính xác hơn rất nhiều ha. Rồi em cũng thứ nhất em cũng chia sẻ cái quá khứ của chị nó không được suôn sẻ như bao người phụ nữ khác. Lớn lên từ 17 tuổi gặp biến cố lớn có bây giờ luôn, thì thông qua câu chuyện này để mọi người hiểu hơn về tất cả đều có sự nguyên nhân. Quá khứ của chị đôi khi có thể là sai lầm, hành động của chị sai lầm, nhưng hãy sửa chữa trong thời gian tới, và em cầu mong rằng mấy đứa nhỏ sẽ khỏe mạnh và chị có thể anh chị không còn tình trạng bạo hành nữa ha. Nói để mọi người hiểu rằng là cái tinh thần của chị nó không minh mẫn mà chị là nhanh. Thế chị ha, cho em nói chuyện một xíu nha. Cảm ơn. Xin chào mọi người, hiện tại thì Phong Bụi đang có mặt tại Bình Dương và kế bên Phong đây là chị Trang. Chị Trang thì vừa rồi có một cái hành động mà chắc là mọi người cũng thấy là một hành động quá sai, đó là ném đứa con mình. Và câu chuyện của chị về nguyên nhân như thế nào thì chắc có lẽ mọi người cũng đã nghe được từ những video trước rồi. Hôm nay thì em ngồi với chị, em muốn nghe chị kể nhau về một cái ký ức kinh hoàng của chị. Thì nghe trước kia thì chị cũng là một cái nạn nhân gì đó, chị có thể chia sẻ với em được rõ Dạ thì em bị bạn thân em gạt đi qua Sài Gòn á, rồi nó bán em cho ông anh bạn của nó, rồi bắt em đi tiếp khách. Em không chịu, ngày nào cũng đánh em đó, đánh em trong khoảng 10 ngày đó. Em lúc đó là em hết biết dùng giờ mặt ngoài em, mình mẩy em là cứ lúc nào cũng máu me hết á. Em mới lúc mà người ta không để ý á, em mới mở cửa em trốn. Em kêu chủ khách sạn á, kêu xe taxi cho em về. Thì khám em bị mất trí nhớ 30% với em. Rồi là từ lúc đó mà cứ phải mà ai mà la lớn cái chuyện ngạt nộ là quýnh đập em, bắt đầu là em không kiểm soát được hành động nữa. Em muốn hỏi thăm chị là chị Trang là chị quê ở đâu? Dạ em ở An Giang. An Giang. Rồi lúc mà chị bạn thân bán là lúc chị bao nhiêu tuổi? Năm đó em 17 tuổi. Mới 17 tuổi thôi. Vậy thì bản thân nó nhắn tin chị như thế nào và bán chị ra sao? Chị có thể kể cho chị? Dạ nó muốn đi qua ông anh nó xong rồi mà nó không có điện thoại. Lúc em có điện thoại nó kêu là giờ mày đi xe ôm chung với tao đi qua tới bên Hóc Môn á, rồi tao điện anh tao ra rước về rồi cho mày đi xe ôm về. Rồi tới đó rồi nắng quá em mệt, nó kêu thôi vô nhà nghỉ ngồi nghỉ chút xíu rồi có gì điện xe cho về. Vô rồi nó đưa cho em cái chai dầu gì, nó kêu hít chút xíu tại em nói nhức đầu á. Hết rồi xong rồi em cũng không biết, tới chừng em thức dậy em thấy nó đi mất tiêu rồi. Là lúc đó là người ta đưa em đi chỗ khác rồi chứ không còn chỗ khách sạn cũ nữa. Điện thoại em thì người ta lấy hết. Tới 10 ngày sau tới chừng mà đánh đập em quá em chịu hết nổi, em canh đi vệ sinh cái em đi trốn ra. Lúc đó là ép chị vào một cái chỗ làm việc ngay tại Hóc Môn luôn? Dạ không, vòng khách sạn á, bạn bè nó lên chơi là cứ bắt đi qua phòng này phòng kia tiếp khách. Rồi chị có tìm mọi cách để trốn thoát hay là nói truyền thông điệp với khách nè ơi cho mình? Không anh, tại vì đó bạn bè nó không mà em có nhờ giúp mấy lần mà thằng bị đánh không. Khi mà chị thoát ra được chị có tố lại cơ quan điều tra? Em có lên công an xã An Tây báo, nhưng mà người ta kêu em phải về cái chỗ nào mà em bị bắt á, là báo bên đó, rồi bên đó mới liên hệ bên đây là mới làm việc được, với bắt được. Còn bản thân em mà chị hai em đưa lên công an mà thấy tội quá, em kêu thôi bảo lãnh nó về đi, đưa nó về. Rồi sau khi mà chị thoát được cái chỗ đó thì đến bây giờ là bao nhiêu năm rồi? 5-6 năm rồi đó anh. Rồi tiếp tục cái quãng đời còn lại của chị gặp nhiều biến cố không? Dạ không, thì cứ là lúc đó về một thời gian này em quen chồng em nhớ còn ám ảnh tới giờ vậy đó. Chồng mày điện mà sao bắt máy không được? Vuốt lên, vuốt xuống. Khi mà chị quen anh Sang á thì quen trong cái câu chuyện như thế nào? Dạ ảnh là bạn ảnh là ở chung khu trọ với em, ảnh làm chung công ty. Rồi bữa đó anh lại trọ nhậu gặp rồi biết ngồi chung từ. Điều gì mà khiến hai người quen nhau khi mà cái độ tuổi á nó chênh lệch quá lớn? Chị mới có 21 tuổi thì anh đến 33 tuổi, cách biệt nhau một con giáp, hơn một con giáp. Lúc đó em cũng nghĩ vậy chứ thấy
em thấy cũng được á, em quen, tại là nhà em cái rửa chén với bát còn mà gia đình anh không có chịu á, cái em dắt về nhà em ở luôn. Ngày xưa ông kêu ông đi. Gia đình anh lên chửi quá trời. Nhưng mà Thế là cứ rửa bát miết ra được hai cùng vợ. người sau này không dẫn nhau đi đăng ký kết hôn. Dạ. Vì sao hai người ở với nhau 6 năm rồi không có giấy kết hôn, không có giấy khai sinh cho mấy đứa nhỏ? Lúc đấy ở với nhau là chị chưa đủ tuổi đăng ký kết hôn mà. Dạ, rồi Nhưng mà hiện Ở giờ 17 rồi. sau này anh về á là cái lúc đó là tại vì em cái đợt dịch hai đứa đi đăng ký kết hôn nhưng mà lúc đó mới làm lại thẻ căn cước nó chưa có nên người ta nói phải có thẻ căn cước mới làm được nên để tới giờ luôn. rồi thời gian anh phải đi tù là đúng rồi. Mất 2 năm đi tù, 1 năm đi tù vì sử dụng chất kích thích. Một mình chị ôm 2 đứa con. Dạ không, lúc đó là em mới quen ảnh là được 3 tháng. Là anh đi là lúc đó em cũng có bầu được 3 tháng rồi. Cái cảm giác khi mà mình mang bầu chồng mình đi tù, còn ngồi trong nhà trọ không ra tiền thì chỉ có nghĩ quẩn. Dạ không, em chỉ buồn, em khóc. Nghĩ là người ta có bầu, có chồng rồi bên cạnh tới lúc đi đẻ đó. Không có chồng là có mẹ với chị. Thấy tuổi thân thì khóc. Rồi khi anh ra tù thì chị đón anh như thế nào? Dạ không, anh ra tù về anh không có ở lại với em, là mẹ anh không có cho hai đứa qua lại nữa. Rồi lúc đó là em cứ mấy lần em lên về hỏi ở đi không mà gia đình nó không có cho gặp mặt. Rồi đợt đó em có quậy cúng động với chồng. Là tới chừng mà con em được 6 tháng là cái mẹ chồng em đưa anh xuống Cà Mau á. Ở dưới rồi con em nó nhớ cha quá, lúc đó mới biết nói mà cứ kêu kiếm cha mà. Em kiếm tiền dắt xuống tới Cà Mau kiếm cha. Xuống được 2 lần thì nói là cha mới về ở lại. Rồi có nhau thêm đứa nữa. Dạ, đúng rồi. Rồi có nhau đứa nữa thì gặp biến cố gì nữa, hai người vẫn có ly thân nhau nữa. Dạ có, cứ hoài vậy, cứ hai đứa kêu là mỗi lần anh quýnh em là anh bỏ anh đi, là hai đứa không ở nữa. Cái thời gian nhiều khi 5-10 ngày thì anh về. Vậy là cái hôn nhân này nó biến cố quá trời luôn rồi. Ráp nhau xong chia tay, ráp nhau chia tay. Đúng rồi, cứ thôi xong ở lại là cứ để thêm đứa nữa, cứ vậy đó. Nhiều khi 1 năm là có 2-3 lần nữa. Không biết cái quan điểm của mỗi người như nào, nhưng quan điểm của em nha, em thấy đó là cái một cuộc hôn nhân buông thả, không có trách nhiệm của con cái. Chị thừa nhận điều đó. Chồng không có, chồng em không phải là không có trách nhiệm mà cái tính của anh là nóng lên, hai đứa mà kêu lộn hay là anh quýnh em gì đó, anh dặn anh sẽ bỏ đi đâu đó 5-10 ngày hay vài ba bữa gì đó, chừng nào anh thấy nhớ con, chừng nào mà hết bực phải hết giận rồi anh sẽ về, tự động anh về. Còn không á em biết chỗ đi kiếm năn nỉ thì về, như vậy á. Chứ ở nhà nhiều khi cái tính em bướng là anh quýnh em nữa, anh phải kiếm chỗ anh đi vậy đó. Và vừa rồi á là anh đi nhậu về, chị cũng đi nhậu về đúng không? Rồi hai vợ chồng mâu thuẫn nhau thì chị bực quá, chị ném con ra. Không, là quýnh em rồi, là quýnh em ở trên gác rồi cái em quảng em mới chạy xuống là em ẵm con em luyện Xuống lên này. em cũng nhớ là em chỉ nhớ được cái lúc đó là em có luyện con em một lần là chồng em xuống quýnh em dữ lắm luôn, là lúc đó em quảng của em không kiểm soát được nữa, là em không còn nhớ gì nữa hết á. Nhưng mà tại sao mà chồng đánh mà ở trên gác mà chạy lên đây ẩm con? Em quảng quá, em cứ quýnh em quá thì đừng có ai lên gần em hết á, em sợ lắm. Là đồ đạc là cứ mà mỗi lần em đi đánh là đồ đạc ở nhà là em hất bỏ hết, đập đồ hết, là không có gì mà lại gần em được hết á. Cái nồi cơm cái bị mớp là do anh ném. Dạ đúng rồi. Nhưng mà cái giai đoạn mà chồng mà không có thì em mang bầu thì giai đoạn nó kinh tế là sao, làm gì để sống? Dạ mẹ nuôi, rồi có một thời gian là mẹ nuôi tới chừng mà gần đẻ thì em có xuống xin bà mẹ chồng được đâu 200.000 gì, em bán chả chiên, em bán đi dành tiền. Trời, khổ quá. Đã khổ vậy mà sao tại do hai vợ chồng nó là quyết định sinh thêm cái đứa thứ ba nữa? Tại không có kế hoạch này. Nhưng mà bây giờ có nhiều cái mà cái cách hai là được lắm mà sao tại không dùng? Tại đó giờ em không biết. Trời ơi. Mẹ với hàng xóm nói em mới biết. Mới biết đây luôn, mới biết kế hoạch luôn. Bây giờ biết kế hoạch. Giờ kế hoạch nào nói thử đúng không? Dạ, em chích ngừa. Chích ngừa rồi đúng. Chích ngừa. Đặt dòng ha. Dạ, dạ. Đúng. Cố gắng đừng có để thêm đứa nữa, đừng có dầu đổ mình leo, khổ lắm. Thêm đứa nữa là khổ thì thấy không, bây giờ luôn đứa nó tốn kém cỡ nào. Bây giờ bị Yến ấy, là chắc chắn là tương lai sắp tới là nuôi nó suốt đời rồi đó, cái chân nó khó mà lành lại lắm. Cho nên đó là cái người mà cực nhất là bà nội. Hôn nhân đứa thứ hai thì chị gặp khó khăn như vậy, thì đứa thứ ba thì như thế nào? Lúc ban bầu đứa thứ ba Khổ lắm, em mới đi được một chồng, lúc đó làm một tuần làm có mấy ngày à. Rồi
rồi em phải đi lụm mũ bán tới lúc em đẻ luôn. Nhưng mà nghe nói là đẻ xong tháng rưỡi gì là bắt đầu đi làm rồi hả? Vừa ra tháng được mấy ngày em đi làm. Nhưng sao có sức mình đi làm? Dạ làm lên em cũng nói với người ta giờ con mới đẻ con khổ không có tiền mua sữa gì đó, đừng có cho con khiêng nặng quá, con làm việc rửa chén với bác thì được chứ đừng có cho khiêng nước khiêng nặng, mà lâu lâu cũng phải khiêng. Như là đi làm công ty á? Dạ không, em làm căng tin trường học á, mình phải khiêng nước tùm lum rửa chén với bác làm nhiều lắm. Ngày công được bao nhiêu? Dạ 220, em làm từ 5:30 sáng tới 4 giờ chiều. Trời ơi, làm rất là lao. Dạ con làm sao, con chút xíu làm sao? Thì sáng sớm em đi em gửi bà ngoại nè, bà ngoại giữ 2 đứa, chiều em về thì em lo cơm nước tắm rửa cho tụi nó. Dạ em đút cơm rồi. Dạ, Em cái đây có một bé thôi mà em còn thấy cực, em gần như thấy là bu đầu luôn. Em thấy là bà Mà đây ngoại có cực ba đứa luôn. ẵm đứa cháu chút xíu rồi còn đứa cháu kia nữa mà ở nhà lo hết, còn em đi từ sáng tới chiều. Trong khi là hồi em có bầu rồi lúc con gái em nữa, nói chung là quá cực luôn. Tầm 5:30 sáng tới 4 mấy, làm công 12 tiếng đồng hồ rồi. Đúng rồi. Cái lương tháng được nhiêu? Ngày 220. Tức ngày 220. thứ Có bảy làm mà làm không ngày nào nhận ngày Dạ, ấy? không, chủ nhật không làm. Ta chỉ tính ngày 220 thôi, nếu mà làm đủ công thì cho thêm 500. Vậy là sao chưa được 7 triệu? Chưa, 6 triệu mấy. Ôi trời. Mà nếu mà làm đủ luôn, có chuyên cần luôn là 6 triệu mấy. Rồi, còn anh chồng thì đi làm phụ hồ, thì công việc thì nó bấp bênh. Ôi, từng đấy miệng ăn. Rồi Và nghe có một thông tin nữa là khi tới ngày chuyển dạ rồi chuẩn bị sinh rồi không còn động mạch, Dạ. như thế nào để làm sao đẻ được cháu? Chạy xuống mày chạy lại, bữa đó em đi khám thai này, trong bữa đó là bác sĩ trên phòng khám có cho gạo với cho 500.000. Rồi tới chừng mà khi là em đau bụng rồi cái chồng tôi chở lên bệnh viện lại đi, nói giờ trong túi có 500.000 rồi, mới chạy xuống đập cửa mẹ chồng kêu cho mượn 2 triệu. Lên chở nó không có đủ đâu vô đâu hết trơn. dạ. Đóng tại vì em đẻ góp cho nên bé bị nhiễm khuẩn, đóng cho bé hết 1 triệu rồi, mua sữa cho bé rồi nó tới hết tiền Dạ. luôn. Em Đúng nằm rồi. được 4 ngày người ta kêu đóng 4 triệu, em sợ quá cái em chưa ẩm con em trốn. Đúng luôn. Với cái tiền thu nhập như thế gần như là chỉ đủ trang trải ngày nào ngày đó thôi. Vậy là bé bị nhiễm trùng từ lúc sơ sinh luôn. Không là người ta sợ nó bị nhiễm trùng da, nó bị nhiễm trùng ở tại em đẻ Không góp ở phải ngoài. nhiễm trùng mà ấy. Sợ. Dạ. Sợ tại vì người ta ẩm lên có 1 ngày là ngày hôm sau Đúng nó rồi. trả rồi. Cái chuyện của chị này có thể viết thành sách mà, bi kịch. Nó là bi kịch của những cái thế hệ yêu đương này, rồi bi kịch của xã hội nè. Nó lớn lên rồi gặp biến cố này nọ, kinh khủng quá. Nhưng rồi trong tương lai ấy, thì mình có cái kế hoạch đi đăng ký kết hôn để mà làm giấy khai sinh cho mấy bé không? Bây giờ 2 bé lớn nó mắc giấy chứng sinh được hết thì nó chưa có làm giấy khai sinh. À, Em định đi về 5 tuổi là sang năm vào lớp 1 rồi đó. Dạ đúng rồi. Cô giáo lớn Giờ lớp 1 là rồi đó. tính đi về bệnh viện chỗ em đẻ em chích lục để cho nó. À, dạ. Để nó tới tuổi đi học rồi. Đúng rồi. Hiện giờ trong người của chị có bao nhiêu tiền? Dạ em hết tiền. Hết tiền rồi. sáng nay xuống thăm bé rồi có cầm theo cái Mang gì quà cáp gì cho bé không? Em không có tiền. đi về thôi, cầm mấy cái thủ tục thôi, giấy tờ tại thôi. em qua giờ chạy lên chạy xuống làm mấy cái giấy tờ đăng ký tùm lum hết trơn á, cái hết tiền em đâu. Rồi bây giờ sữa bọng rồi cho mấy đứa nhỏ kia làm sao? Mấy đứa lớn hôm trước có mua một thùng đó là để dành cho nó uống. Rồi gần hết chưa? À kia kìa, Dạ cái thùng uống bữa giờ cũng đâu Còn có mấy chục lớp à? còn mấy lúc kìa. Hôm nay chị đến chị thăm con thì mọi người không cho tiếp xúc, rồi mẹ chồng có nói gì không? thì tại vì mẹ nó mày đừng đụng vô nó hận mày dữ lắm, nó ghét gì lắm, mày đừng có đụng vô, nên cái em gờ cái đầu nó đứng dòm một xíu rồi em đi ra. chị ra cái đầu thấy làm sao? Nó cứng, là cái đầu nó cứng, tại em bữa em nghe nói là cái đầu nó mềm lắm nên em muốn lên em coi tình hình sức khỏe nó làm sao, chứ điện nhìn qua điện thoại không mà em không có yên tâm lắm. Khi chị nghe mẹ chồng nói vậy chị có trách không? Có tự trách bản thân đó. Tụi nó trách mẹ chồng là sai á nha. Đúng rồi đấy, Đúng rồi. phải Rồi thay đổi đi. Cái ánh mắt của mọi người xung quanh nhìn chị như thế nào? Người ta phẫn nộ lắm, bởi vì em vô nhìn con chút xíu em đi ra liền em cũng dám đứng đó. Hồi trước kia thì mẹ chồng á, là ngăn cản sao thì không biết, nhưng mà sau khi xảy ra sự việc mà tiếp xúc với mẹ chồng á, mới Ôi thấy dạ chị, em nghe có chị có việc ấy, chị về đi. Dạ, cảm ơn chị nhé. Rồi về cái nước cho anh đi. Dạ mẹ dạ, chồng em chào chị là hai. người mà có bản lĩnh và có trách nhiệm rất là nhiều đó. Bởi vì á, thì chị cũng một thời gian á, cũng thời trẻ cũng không có, nói chung là buông sống buông thả, thì người lớn mà ai mà chẳng dạy, ai cũng muốn tốt cho con mình thì không chấp nhận thôi, nhưng mà khi chấp nhận rồi thì phải người ta chịu. Cháu bị dạy là một mình một tay đó, không có đơn giản đâu, chăm một đứa trẻ mà bị dạy không đơn giản thế nào đâu. Mà chồng chị mới xuống một đêm thôi mà bỏ về là bà nội xuống thế nữa đó.
nó khủng khiếp lắm. bà nội lo, bà nội sợ là chăm sóc không được á. Bà nội rất là lo luôn. Chứ Sau biến cố này thương nội hơn, thương con thật hơn. sự là không, em thì lúc bà nào cũng thương bà rất nội nhiều. mà. Nghe nói bà nội là phải bán từng cái miếng bánh để lo cho những phía nhà đứa con luôn, phía nhà vợ luôn á. Bà nội bán thì bà nội lo cho đứa gái, Bé lớn, dạ. ờ. Còn hai đứa nhỏ ở bên đây. Lo cho bé lớn này, rồi lo cho chồng băng bệnh này, rồi lo cho con của bà nội nữa đúng không? Tại vì Nhiều con thằng lắm. em nó đi ra đang học lớp 12. Đó thấy không? Con thì đang học nữa mà chỉ có một cái gánh bánh vậy thôi, mà bây giờ lo thêm cho một đứa cháu mà nó bị như thế này nữa. Nhưng mà bà nội cũng đâu có trách móc gì em đâu, nói vậy là anh thấy nó nhẹ nhàng lắm rồi đó, chứ thật sự là không ai mà chấp nhận được cái sự thật này. Thế thì nay gọi cũng nói chuyện bình thường mà, nhưng mà lên đụng cháu cái bà giận bà la. Ai cũng phải giận hết. Con nhìn cháu như vậy đừng sót mà, đương nhiên phải la rồi. Bình thường ở nhà La là bình gọi thường đó. nội em kêu quay nhỏ cho coi thì cũng quay, nhưng mà lên đụng tới tới cái thắt cái tay xô. Khi tụi em đăng clip lên và tụi em chia sẻ, khi tụi em chưa tiếp cận đầy đủ thông tin thì có rất là nhiều bình luận người ta trách là hổ dữ thì không ai kịp con, mà đây là một người mẹ nhẫn tâm này nọ, có rất là nhiều lời miệt thị chị đọc được không? Dạ không, bữa giờ em chưa có coi được cái clip nào chứ. Dạ. Nhưng mà chị nghe những cái lời em mới chia sẻ cảm giác chị như thế nào?